insert này rồi đó. Em đến 1 rưỡi thôi. Em thay quần áo có thể nửa tiếng.
mấy công làm thêm ta bỏ cái gì nữa, cái rồi lấy cua đấy.
đây cũng làm những chai nhỏ nhóc sạch kéo Không vậy cái lại tròn xoe. Đất nước đây đất nước đúng là kia như sẽ đất nung đó đúng là như xem gì nên cái của bạn đấy đó này thì kệ nó này tự nhiên tập trung bố nhiều quá đây này đây này
Ôi. Cái này là những cái lối uống nước. Ngồi xuống kiểu áo đấy, giống cái áo dùng cơm ở trong Huế nhỉ? Đấy đấy. Chính đây là trong như là cái lối châm nước không có nước thì không. Ôi, con chủ à? Anh thả cái đầu em lên. Ôi, xin lỗi, xin lỗi.
sức lúc đường số 4 con đường sự trang điểm để đánh sau của ông cha rất là phải làm luôn. Nhà đấy nó có một ông này là con trai thôi. Family tree of Lý Dynasty. Lúc nãy mình để đấy được không? Mình cứ enjoy thôi, không chill vô image. Trước đầu nghĩ là mình hài đi quanh một bài. Phải chưa? Có bài.
truy tôn là Thánh Trụ.